hết này về tối phải ăn cơm nhá. Cá chứ câu được. Xanh. Này nó bết rồi này, chỗ nào nó tận. Trục nó cũng đặt. Hả? Tơi này này. Đậu. Nước chim à. Rơi xuống đấy không đá đâu đi lên. Lấy củi anh. Trắng cái xôi nhá. Ấm lắm đây, ấm lắm. Từ tí. Hút ra đây. Ai bảo? Đảm như thế á? Hình. Cái này cái khác này phải thế lại ấy chứ. Đây lại Cái đứng lên cái xào là với kia. Cá chứ câu được. Chết. Nó phải chịu cắn thôi. Cá làm gì? câu được thôi đi đốt luôn. Thằng này phải mạnh cầm tê tay. Đỗ hẹn non. Ăn luôn không anh? Tự nhiên lên mà về luôn thì không lên đây thì vô lý. Hay lên xin đu đủ sạch. Được con nào chưa qua. Cái bát đi quay nó nhẹ em. Chị em mình tha nó cũng đỡ mất. Rơi thì nó cũng an toàn hơn. Trắng trắng hơn lại chả Xanh. Câu giờ. đâu rồi qua. Cái kia. Con đang thả câu. Tại mẹ nó. Lên nửa rồi đúng không? Chia giặc này. Nghỉ học thì nghỉ vô tổ chức. Nó xin mồm dẻo kẹo này. Con chưa rồi. Con xin bà.
Đốt thế cho nó cháy cái củi gỗ này được ấy. Để cho nó ấm thôi. Vừa nãy chưa cháy cho tí nòng. Thôi bây giờ cháy rồi thôi. Đặt cái que đấy thì cháy đen cháy mất Em Tân cắt cho chị. Cơm này đúng chất cơm khô cơm rang ấy. Cho dầu vào đi để chị chuẩn bị chiên cái cơm này. Này mà nó bết rồi này, chỗ nào nó tơi nó vẫn chơi tơi. chị vo vo cầm hào tay cho vào cái vo vo đó. Bây giờ ban ngủ về khéo giờ gọi tí lại lên, bỏ gọi lên ngay. Bây thì gọi lên. Chân có nốt ruồi này. Buồn đấy. Con kia bao tiền? Cái đơ ít có đơ thì nó có 180. Cấm là quán triệt luôn là không bị đấy. Qua có cái bà nào bà dưới mua quạch trục nó cũng đặt, nó cũng nhận đồng ý. Khôn lắm. Lừa mà nó lừa đảo à. Nó phải tử tế rồi, không còn đang đi đường nó chết nữa mệt đấy. Nó không thì thôi. Cơ bản Ê ra. có hơn 300. Đấy nhưng bảo cá chắc là trắng rồi mà. Này mà trắng này, trắng to hơn. Đây là cá rô phi. Được chưa? Này. Con không rửa đâu tại vì con có cầm. Cái cây quế này đun đen nổi đã mắt. Em không nhớ để đũa ở đấy nhá. Cô đổ dội thẳng vào trực tiếp vào nó. Gãy kìa, gãy kìa. Thế thì bắt đầu cạo đi. Gãy rồi. Ăn nhanh luôn. Chỗ này gió hơi to. Ô dầu ăn từ nãy giờ vẫn chưa được à? Chưa nóng đủ nóng à? Đấy là dầu điều đấy, đừng có ăn vào cái đấy. Chừng cả là to. Khá để quá mất đen luôn. Dầu quá nóng. Để nghiêng anh đi một cái nào. Là nó chưa giòn. Không. Nước mắm. Rau hào. Nước mắm hay mùi chính? À mùi chính không? Hả? Tơi này này. À, cứ ngồi đây chú đấy và rót. Hết rồi. Không, cứ cho thôi. Thôi. Cũng được thì thôi. Nó ngoan nữa tốn vào hơn. Này vừa. Ra cho chị. Tôi Xuống đấy, gạt hết con xuống đấy. Gạt cả trên này.
Gì? Đổ ra cái bát cái chuối không. Không làm tròn đâu. Hả? Đéo vắt vát đi. Đang đeo anh. Phải đéo, bỏ. Để con dao chặt cho nó đấy. Cho từ bóng này. Cho. Đảo thì nó mới ngon. Rang đảo trước nó cục vào thì nó mới ấy hơn. Từ từ nữa. Bảo rang kia mà rơi vào đấy. Cho vào nồng trắng nhão này chắc. Thôi nha. Rồi sớm. Như vậy. Đặt lên một trứng không có mùi tanh gì nhé. Cái này hơi bé, em phải nghĩ chặt cái cây to của trước. Ý trục bớt thì càng lên đây chết dở. Cắm đầu đây một thằng. Kéo lên trượt phát lại nhúng. Dài quá lại gãy ở dưới. Thôi để thế thôi. Cạo ấy trên Làm trúng ghét thì sao? không, trên đầu này. Có mà mắc vào kia. Chắc còn mắc vào cái gì mắc vào hay mắc vào dưới đúng không? Bật lên thì Thế là Nói chung là con gì đấy? Đó, con này Của đất rồi. Lửa nó gió thổi nó không lấy đâu. để em điều khiển lửa nhá. Thân lửa. Nhúng hết trong đấy. Lửa nó kéo con gió nó chạy đâu. để cho anh cho. Đứng lên cho. Đứt mày làm sao mà cái chuyện đứt được. Cả 1.5 cân biết đâu. Cái này cá chim cắn cả đứt. Nên là có phải thép. Kia nó hình như kiểu càng ngày nó càng cong mà. Đúng rồi đấy. Càng ngày nó càng cong. Ta mới ra đi lắc được. Còn cả mình nếu mà hay ấy mình. Em có cái chảo đấy bé. Anh Văn đã có chảo với đây. Như kiểu nó nóng nó bị quặp vào nhỉ. Nhìn dốc mà có nhà làng này. Đằng kia tăng ra đấy đằng kia. Tăng ra. Văn đứng về đầu này thì Nóng gửi đến nó mười mấy nghìn mùi cơ. Mà nó phân biệt được các mùi khác nhau nhiều hơn con người đấy. Phân biệt được thuốc bả chuột với loại Tin à? cậu thử ăn với loại thuốc chuột mà anh sản xuất xem nào. Anh ăn đi, anh Hả? thử xem nào. Anh thử đây. Anh đã thử đâu? Anh Em thử. Có mắt. Lấy ra nó vui như thế nào lên thế nào. làm đồ chiên bao nhiêu là khá. Trông có vẻ xanh sọc. Hả? Để cái này vợ cho vào kia để tí nữa ấy. Để cho hất hết những cái ấy kia xuống ao cho cá này. cái này ăn rú được. Mang cái chậu đi. Đây. Nhầm xong rồi cầm bỏ lên đây bảo mai. Đúng quá. Không có hành hết đâu. Bảo thôi đây. Chứ Vân Anh bảo không có hành. Bảo thôi thì. Cái lá này tí nữa hơi được. Đỗ nhá. Tích. Giảm ra nhá. Rồi, được em. Đã. Mấy cái bọn chê tí cho sau.
Tỏi nhá. Hành nhá. Ừ. Ajinomoto. Dân Giang không về quán ngồi uống coca nữa là Đâu ăn Giờ cũng tự bằng nhàn nhầm. không? Tí đọc cái gì? Lạp sườn nhá. xúc xích làm sườn nhá. Gỗ mâm nhá. Thì có gì nào? Hôm nay không có mang chó đi à? Này dép. Đấy cái trứng của đấy. Mời nhá. Rồi, cất cái đi cho đấy để mang cái cơm giòn nhá. Cái công nông này mới làm mất này. Đây 2 găng. Đấy nhá. Đừng đặt cái chiếu chứ. Đây cho cái mâm ra đây. Không có đùng này. Ui rồi ôi, ruột cả cái này. Không ngủ ra cả ruột cái. Này là siêu to. Mai này siêu to khổng lồ. Mời nhá. Em có thìa em cần nhỉ? À. Đũa đây. Mời mọi người nhé. Để lâu độ chín qua. Quá đấy. Ừ. Mất một thành. Này khả năng nó đầu tư mua cái máy cam quay Nhưng mà bây giờ bắt hai leo à? chịu khó tròn lên đỉnh rồi được. Kìa. Đây kia làm gì? Cameraman nó là Tâm hả? Đặt tên là Tâm, ông ngoại tên là Quyết nhưng mình đặt tên là Tâm, ý là Quyết Tâm nhưng mà ông lại trình với anh em dưới quê ông không gọi. Mà gọi đặt rồi đặt thì có ảnh hưởng gì? Ăn hết này rồi tối phải ăn cơm nha. Không bác này không còn cơm thật. Phấn đấu rồi ăn bằng hết luôn. Mang về nó phải là đĩa thoải mái, cái lúc bằng cái mùi này mình ăn gọn nào đừng có bới bới. Nó thấy mùi thơm. Đau rồi làm phải cho tao ăn với chứ. Đi qua mùa sinh à? Môi dày. Đang nước thì Này. Nhà kêu Qua mình nuốt hẳn còn nuốt đấm đừng cổ là nó kiểu gì nó cũng khập. hờn. Có đủ nữa. Kiểu như họ nhồi được cổ vịt ấy. Người chị Kiều nhỉ? Chị sinh ra một cặp mỏng môi hay hớt mà dày môi hay hờn. Này, mỏng môi bên kia dày. Đang ăn nữa.
Rồi ăn đi. Đứa chim là quên mất đút cơm cho tròi á. Đứa chim. Nhiều rồi. Đúng. Chào nhỉ. Chị chào vô.